Trung Quốc và Pakistan, hai nước nghe tên tưởng như rất xa nhau nhưng thực ra là có chung đường biên giới. Và họ còn có chung một mối quan tâm nữa, đó là Ấn Độ, nhất là trong bối cảnh Pakistan và Ấn Độ thường xuyên xung đột như bây giờ. Đường biên giới giữa Trung Quốc và Pakistan là một trong những đường biên giới độc đáo bậc nhất ở trên thế giới. Không chỉ vì vị trí địa lý hiểm trở, mà còn vì nó có vai trò chiến lược trong mối quan hệ giữa hai quốc gia này. Biên giới Trung Quốc-Pakistan là một đường dài khoảng 436 km, một số nguồn ước tính lên đến 559 km, tùy theo cách đo đạc bởi vì địa hình cũng rất là phức tạp. Nó nằm ở khu vực giao thoa giữa miền Bắc của Pakistan và khu tự trị Tân Cương của Trung Quốc. Đường biên giới này rất hay, đó là nó chạy qua dãy núi Karakoram. Đây là một nhánh của hệ thống Himalaya, mà Himalaya thì nổi tiếng là cao và nguy hiểm rồi. Nơi này có những đỉnh núi cao bậc nhất thế giới và cao như vậy thì địa hình cực kỳ khắc nghiệt. Cũng chính bởi thế, dân cư ở khu vực biên giới rất thưa thớt. Sự thưa thớt về mặt con người kết hợp với địa hình hiểm trở khiến biên giới Ấn Độ-Pakistan mang tính chiến lược. Đặc điểm nổi bật rất dễ nhận thấy, rất dễ nhìn ra của đường biên giới này đó chính là độ cao. Hầu hết biên giới Ấn Độ-Pakistan nằm ở độ cao trên 4.000 m so với mực nước biển. Với một số điểm tiêu biểu, ví dụ như là đèo Khunejab nằm ở độ cao lên đến 4.693 m. Điều này khiến đường biên giới không chỉ khó tiếp cận mà còn mang tính biểu tượng. Nó giống như một con đường trên mây để nối hai quốc gia này. Địa hình của đường biên giới này thì chủ yếu là núi đá, sông băng và xen lẫn vào đó là những thung lũng hẹp. Nhiệt độ thường xuyên xuống dưới 0 độ C, thậm chí vào mùa hè thì vẫn đóng băng như tủ lạnh và tuyết rơi dày đặc vào mùa đông, khiến nhiều đoạn biên giới gần như không thể tiếp cận. Xung quanh khu vực biên giới này có những nơi mang tính biểu tượng, ví dụ như là đỉnh K2. Đỉnh K2 nằm ở độ cao là 8.611 m. Đây là đỉnh núi cao thứ hai trên thế giới. Đỉnh này thì nằm ở phía Pakistan, gần biên giới chứ không phải là chia sẻ biên giới với Trung Quốc. Dù không trực tiếp thuộc đường biên, thì đỉnh K2 vẫn là biểu tượng của vùng Karakoram và sự hùng vĩ của khu vực biên giới. Hay như khu vực sông băng có tên là sông băng Siachen. Đây là một trong những dòng sông băng lớn nhất ngoài vùng cực, nằm gần biên giới và cũng là điểm nóng tranh chấp giữa Pakistan và Ấn Độ, gián tiếp ảnh hưởng đến khu vực biên giới của Pakistan và Trung Quốc. Nói về lịch sử của đường biên giới Pakistan và Trung Quốc thì có một khu vực tranh chấp mà Pakistan từng nhượng lại cho Trung Quốc vào năm 1963, đó là thung lũng Sakam. Thung lũng này là một phần của đường biên giới với địa hình núi cao và khí hậu khắc nghiệt. Lại nói đến năm 1963, đây là điểm mốc quan trọng trong lịch sử biên giới khi mà hiệp ước giữa hai nước đã được ký. Và với việc Pakistan nhường một phần kia cho Trung Quốc thì hiệp định này đã đặt nền móng cho tình bạn giữa Pakistan và Trung Quốc. Nhưng sâu xa hơn, tình bạn đó đến từ đâu? Tình bạn này thì liên quan đến Ấn Độ. Đã từng có giai đoạn mối quan hệ giữa Pakistan và Trung Quốc thực sự nóng lên. Trong những năm 1950, Trung Quốc và Ấn Độ từng có một giai đoạn thân thiện với khẩu hiệu Ấn Độ và Trung Quốc là anh em. Nhưng sự thân thiện này nhanh chóng tan vỡ vì tranh chấp biên giới ở Aksai Chin. Đây là một vùng đất hoang vu do Trung Quốc kiểm soát, nhưng Ấn Độ cũng tuyên bố chủ quyền. Và ngoài ra còn có một số khu vực khác nữa. Thế rồi mâu thuẫn này đã bùng nổ vào năm 1962, trở thành cuộc chiến tranh biên giới Trung Ấn. Quân đội Ấn Độ dù đạt được kỳ vọng cao lại thất bại thảm hại trước quân đội Trung Quốc. Những con đường núi quanh cọ Himalaya đã trở thành chiến trường và Ấn Độ phải chịu một cú sốc lớn về mặt tinh thần lẫn quân sự. Trung Quốc sau khi chiếm được nhiều phần lãnh thổ tuyên bố ngừng bắn đơn phương và rút quân khỏi một số khu vực. 3 năm sau chiến tranh biên giới giữa Trung Quốc và Ấn Độ thì nảy ra cuộc chiến tranh biên giới giữa Pakistan và Ấn Độ, lần này là về khu vực Kashmir. Cuộc chiến năm 1965 đánh dấu lần đầu tiên Trung Quốc công khai đứng về phía Pakistan trong xung đột. Điều này không chỉ củng cố niềm tin của Pakistan và Trung Quốc mà còn khiến Ấn Độ lo ngại về một liên minh mới, liên minh Trung Quốc và Pakistan. Đến đầu những năm 1970, mâu thuẫn giữa Pakistan và Ấn Độ một lần nữa lại dâng trào. Lần này thì đó là mâu thuẫn giữa Tây và Đông Pakistan. Đông Pakistan đòi độc lập. Ấn Độ đã ủng hộ phong trào ly khai ở Đông Pakistan, dẫn đến việc thành lập đất nước Bangladesh. Pakistan mất đi một nửa đất nước. Và trong lúc Pakistan rơi vào khủng hoảng, Trung Quốc một lần nữa lại chứng tỏ là một người bạn đáng tin cậy. Dù không can thiệp quân sự do áp lực từ Liên Xô là một đồng minh của Ấn Độ, Trung Quốc đã cung cấp vũ khí, hỗ trợ ngoại giao và đặc biệt đứng về phía Pakistan tại Liên Hiệp Quốc. Sau thất bại này, Pakistan nhận ra rằng họ không thể cạnh tranh với Ấn Độ bằng sức mạnh quân sự bình thường. Ấn Độ, dân số đông gấp nhiều lần, kinh tế lớn hơn cũng rất nhiều lần, luôn chiếm ưu thế.
Vì vậy, Pakistan cần phải có một quân bài chiến lược, đó là phát triển vũ khí hạt nhân. Và Trung Quốc một lần nữa lại là người bạn của Pakistan. Trong những năm 1970, 1980, Trung Quốc đã bí mật hỗ trợ Pakistan xây dựng chương trình hạt nhân. Họ cung cấp công nghệ, chuyên gia và thậm chí là thiết kế cho các thiết bị hạt nhân. Điều này đặc biệt quan trọng bởi vì Ấn Độ cũng đã thử nghiệm vũ khí hạt nhân đầu tiên vào năm 1974. Pakistan với sự giúp đỡ từ Trung Quốc đã đẩy nhanh chương trình hạt nhân của mình. Đến cuối những năm 1990, Pakistan đã có vụ thử hạt nhân của riêng mình và trở thành quốc gia Hồi giáo đầu tiên chính thức sở hữu vũ khí hạt nhân. Thành công này sẽ không thể đạt được nếu không có sự hỗ trợ từ Trung Quốc. Vũ khí hạt nhân giúp Pakistan đạt được sự ngang bằng chiến lược với Ấn Độ, đảm bảo rằng bất kỳ một cuộc chiến nào trong tương lai cũng sẽ có cái giá phải trả quá đắt cho cả hai bên. Những câu chuyện chi tiết về lịch sử có lẽ chúng ta sẽ tìm hiểu ở Hải Thanh History. Còn với Hải Thanh Story, hãy cùng nhìn vào những công trình mang tính biểu tượng, những vấn đề về mặt địa lý đã tạo ra sự kết nối giữa Pakistan và Trung Quốc. Đầu tiên chắc chắn phải kể đến một cao tốc có tên là cao tốc Karakoram. Cao tốc Karakoram là một tuyến cao tốc dài đến 1.300 km và nó kết nối Pakistan với Trung Quốc. Cụ thể là nó nối thủ đô Islamabad của Pakistan với thành phố Kashgar ở khu tự trị Tân Cương của Trung Quốc. Nó được khởi công từ năm 1959 và hoàn thành vào năm 1979. Con đường này là kết quả của nỗ lực hợp tác giữa hai nước với hàng nghìn công nhân Pakistan và Trung Quốc cùng tham gia xây dựng. Nó chạy qua dãy núi Karakoram như tên gọi của mình. Đây là một nhánh của hệ thống Himalaya và được mệnh danh là kỳ quan thứ 8 của thế giới với địa hình hiểm trở và độ ấn tượng cực kỳ ngoạn mục. Cao tốc này đi qua một cửa khẩu chính nối giữa hai nước, đó là đèo Khunezab. Đèo này nằm ở độ cao 4.693 m, là điểm giao nhau giữa Trung Quốc và Pakistan. Đây không chỉ là một tuyến đường giao thông bình thường mà còn là một phần của hành lang kinh tế Trung Quốc và Pakistan. Đi xa hơn thì cao tốc này sẽ kết nối với cảng Gwadar ở biển Ả Rập, tạo thành một hành trình chiến lược dài khoảng 3.000 km từ Tân Cương cho đến tận Ấn Độ Dương. Địa hình của cao tốc này quả là một thách thức về mặt kỹ thuật. Những đoạn đường thường xuyên bị đe dọa bởi lở đất, bởi tuyết lở và bởi lũ quét. Đặc biệt, nơi đây địa chất không ổn định do hoạt động kiến tạo của dãy Himalaya. Mùa đông ở đây thì cực kỳ khắc nghiệt, khiến cho cửa khẩu giữa hai nước, cửa khẩu Khunezab phải đóng cửa từ tháng 12 cho đến tháng 4, tức là giai đoạn khắc nghiệt nhất. Điều này khiến việc duy trì cao tốc rất tốn kém và phức tạp. Những đoạn đường ở vùng cao thường xuyên bị tuyết che phủ. Nhưng trước khi được vận hành, thì việc xây dựng cao tốc này cũng là một câu chuyện của sự kiên trì và rất nhiều sự hy sinh. Nó được khởi công vào năm 1959. Dự án này là sáng kiến của Pakistan và Trung Quốc nhằm tăng cường thương mại và hợp tác quân sự. Hơn 20.000 công nhân từ hai nước đã tham gia xây dựng, đối mặt với địa hình nguy hiểm và khí hậu thì siêu khắc nghiệt. Các kỹ sư đã phải nổ mìn qua các vách đá siêu cứng, xây cầu qua những sông băng và lát đường trên những đoạn đất dễ bị sụt lún. Ở độ cao trên 4.000 mét như vậy, thiếu oxy khiến công việc trở nên rất chậm chạp và nguy hiểm. Khoảng 1.000 công nhân, một số nguồn ước tính cao hơn, đã thiệt mạng do lở đất, do tuyết lở và do tai nạn lao động. Phía Pakistan thì chịu tổn thất nặng hơn do địa hình bên phía Pakistan phức tạp hơn. Con đường này chính thức được khánh thành vào năm 1979, nhưng nó chỉ chính thức được mở cửa cho công chúng vào năm 1986 sau khi được cải tạo thêm nhiều phần. Nó trở thành tuyến đường lát nhựa cao nhất thế giới vào thời điểm đó. Cao tốc Karakoram không chỉ là một con đường bình thường mà còn là cầu nối chiến lược, kinh tế, văn hóa và quân sự giữa hai quốc gia. Trong cuộc chiến Pakistan-Ấn Độ vào những năm 1960 và 1970, Trung Quốc đã sử dụng con đường này để cung cấp vũ khí và hàng hóa cho Pakistan. Còn trong thời đại ngày nay, cao tốc Karakoram đang được nâng cấp nhiều hơn nữa để đáp ứng những nhu cầu về việc vận chuyển hàng hóa. Những dự án như là mở rộng, xây đường hầm mới và cầu hiện đại nhằm tăng lượng lưu thông và giảm thời gian vận chuyển vẫn đang được tiến hành. Nó có thể trở thành một trong những tuyến đường thương mại bậc nhất trên thế giới, quan trọng bậc nhất trên hành tinh, kết nối Trung Á, Nam Á và cả Trung Đông. Xa hơn nữa, Trung Quốc cùng Pakistan đang kiểm soát một cảng biển nơi Trung Quốc đang hướng ra Ấn Độ Dương, đó là cảng Gwadar. Cảng Gwadar không chỉ là một cảng biển bình thường, nó là biểu tượng của sự tham vọng, nơi Pakistan và Trung Quốc cùng nhau vẽ một giấc mơ về một trung tâm thương mại toàn cầu kết nối châu Á, Trung Đông và cả châu Phi. Cảng Gwadar nằm ở thành phố cùng tên, thành phố Gwadar. Thành phố này thì nằm ở tây nam Pakistan. Đây là một cảng nước sâu trên bờ biển Ả Rập. Dân số khu vực này thì chỉ khoảng trên dưới 100.000 người. Nơi này từng là một làng chài nhỏ bé, nhưng giờ đây được kỳ vọng sẽ trở thành Dubai tiếp theo
nhờ những khoản đầu tư khổng lồ từ Trung Quốc. Wada có một vị trí địa lý cực kỳ thuận tiện. Nó tọa lạc trên một mũi đất và mũi đất này thì lại nhô ra biển Ả Rập, đối diện với Oman và gần với eo biển Hormuz. Đây là cửa ngõ vận chuyển khoảng 1/5 dầu mỏ trên thế giới. Vị trí này đã biến Wada trở thành điểm kết nối chiến lược trên toàn hành tinh. Cảng này được kiểm soát bởi Bộ Hàng hải Pakistan, nhưng nó lại được vận hành bởi công ty cổ phần cảng hải ngoại Trung Quốc. Sau khi Trung Quốc nhận quyền vận hành cảng này trong vòng 43 năm, cụ thể là từ năm 2015 đổ đi. Wada chính là điểm cuối của hành lang kinh tế Trung Quốc-Pakistan. Đây là một dự án cơ sở hạ tầng được Trung Quốc đầu tư và nó có trị giá hơn 60 tỷ đô la Mỹ. Cảng Wada sẽ được kết nối với xa lộ Karakoram chúng ta đã nói ở trên, cùng với đó là mạng lưới đường sắt và đường bộ khác. Rất thú vị là giữa những năm 1950 thì cảng này vẫn thuộc về Oman. Sau đó đến năm 1958, Pakistan mới mua lại cảng Wada từ Oman với giá 3 triệu đô, chính thức sát nhập vào lãnh thổ Pakistan. Đây chính là bước đầu tiên đưa Wada vào quỹ đạo phát triển. Wada là trung tâm thương mại kết nối Trung Quốc với Trung Đông, châu Phi và châu Âu. Bởi vì tại sao? Từ cảng này đi bằng đường bộ đến Trung Quốc sẽ rút ngắn quãng thời gian vận chuyển dầu mỏ xuống chỉ còn có 2.395 km đi bằng đường bộ, thay vì khoảng 12.000 km nếu mà đi bằng đường biển qua eo biển Malacca đầy sóng gió. Đối với Trung Quốc, Wada chính là cửa ngõ ra Ấn Độ Dương, tránh được eo biển Malacca, mà eo biển Malacca lại là điểm dễ bị phong tỏa bởi Ấn Độ hoặc là Mỹ. Như vậy là hàng hóa từ Tân Cương có thể đến với Wada một cách nhanh chóng, tăng khả năng xuất khẩu. Nhìn xa hơn, Wada cũng là một phần của chuỗi Ngọc Trai. Đây là chuỗi mà Trung Quốc xây dựng những cảng biển xung quanh Ấn Độ, ví dụ như là cảng Hambantota của Sri Lanka, cảng Chittagong của Bangladesh cùng với cảng Wada này nữa. Nó giúp Trung Quốc tăng cường hiện diện ở Ấn Độ Dương và Wada sẽ đảm bảo nguồn cung dầu mỏ từ Trung Đông đến Trung Quốc, giảm phụ thuộc vào những tuyến đường biển dễ bị gián đoạn. Hiện nay, dù Trung Quốc bác bỏ việc sử dụng cảng Wada cho mục đích quân sự, nhiều nhà phân tích cho rằng cảng vẫn có thể trở thành căn cứ hải quân trong tương lai, nhờ mức độ thân thiết giữa quân đội Trung Quốc và Pakistan. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.